Xin chào tất cả các bạn, mình là Hà Sirius, admin của Bạn Có Biết Channel. Batman vs Iron Man, ai sẽ thắng? Batman là một siêu anh hùng truyện tranh của DC Comics, xuất hiện lần đầu tiên trong Detective Comics số 27 vào tháng 5 năm 1939. Trong phiên bản gốc của câu chuyện và phần lớn các chuyện kể lại, danh tính bí mật của người rơi là Bruce Wayne, một triệu phú người Mỹ, sau này là tỷ phú, một nhà công nghiệp và nhà từ thiện. Iron Man, Tony Stark, là một siêu anh hùng hư cấu xuất hiện trong truyện tranh của Mỹ được xuất bản bởi Marvel Comics. Là một tay chơi tỷ phú người Mỹ, một ông trùm ngành công nghiệp, một kỹ sư thiên tài về sản xuất và chế tạo vũ khí ngay từ khi còn là một cậu nhóc. Vậy nếu hai siêu anh hùng này có dịp gặp nhau trong một cuộc đụng độ về sức mạnh, điều gì sẽ xảy ra? Chúng ta hãy cùng xem xét các tiêu chí sau đây nhé. Số 1. Về tổng tài sản. Tổng tài sản của Batman ước tính đạt 80 tỷ đô la Mỹ. Bruce Wayne sở hữu tập đoàn Wayne, một trong những tập đoàn lớn nhất thế giới với rất nhiều phát minh bằng sáng chế khác nhau. Anh còn được cha mẹ để lại cho cả một gia tài kết xù tại thành phố Gotham. Ngoài ra, Batman còn có một bộ sưu tập siêu xe và đồ chơi đắt tiền để phục vụ cho việc hành hiệp của mình. Đánh giá 9 điểm trên 10. Tài sản của Iron Man ước tính đạt 100 tỷ đô la Mỹ. Stark là một trong những người giàu nhất trong vũ trụ Marvel. Với việc sở hữu tập đoàn bạc tỷ Stark Industries, anh chính là người hỗ trợ tài chính cho nhóm Avengers. Ngoài ra cũng sở hữu vài chục bộ giáp với giá bạc tỷ. Đánh giá 10 điểm trên 10. Số 2. Ý chí chiến đấu. Batman đã phải chứng kiến cái chết của bố mẹ mình khi mới chỉ là một cậu nhóc 9 tuổi. Điều này làm nung nấu trong lòng ông một lý tưởng chiến đấu sục sôi. Với bối cảnh chuyện là một thành phố có tỷ lệ tội phạm và loại cao nhất thế giới, Batman thường xuyên phải chiến đấu với những kẻ tâm thần, loạn trí hay những kẻ giết người tàn ác. Có những lần chiến đấu làm Batman bị gãy xương sống hay thậm chí là suýt chết. Tuy nhiên, anh vẫn không hề bỏ cuộc. Đánh giá 9 điểm trên 10. Iron Man được thừa hưởng gia sản cha ông để lại từ khi còn rất trẻ. Với tài năng thiên bẩm, Tony đã chế tạo bộ áo giáp đầu tiên của mình trong một hang động với sự đe dọa của bọn khủng bố ngay sát sườn. Đây chính là ví dụ tuyệt vời về tinh thần chiến đấu của Stark. Tuy nhiên trong cuộc sống, Tony không phải đối mặt với nhiều mất mát như Batman. Ngoài ra, Iron Man cũng rất hay mắc sai lầm do những thói xấu và tính tự tôn quá cao của mình. Đánh giá 8 điểm trên 10. Số 3. Sự thông minh. Batman là một nhà khoa học đa ngôn ngữ, một chuyên gia về điều tra, một chiến lược gia tài ba và là một người đàn ông có sự nghiệp kinh doanh phát triển rực rỡ, khả năng tìm ra điểm yếu của đối thủ và lập kế hoạch siêu hạng. Đánh giá 8 điểm trên 10. Iron Man hoàn toàn sở hữu một trí tuệ thiên tài ở đẳng cấp vũ trụ. Trí thông minh gần như ngang bằng với Mr. Fantastic. Khả năng chế tạo và sản xuất, đặc biệt là vũ khí, đạt tới một trình độ không tưởng. Đánh giá 10 điểm trên 10. Số 4. Trình độ chiến đấu nếu loại bỏ các loại vũ khí. Batman là một con người có tinh thần thép và đã chịu đựng một quá trình rèn luyện nghiêm túc và cực khổ. Khả năng chịu đòn và sức mạnh khi chiến đấu đã vượt xa người thường, tốc độ cũng cực kỳ nhanh nhẹn. Đánh giá 9 điểm trên 10. Mảnh ghép kim loại thực sự không có tác dụng lớn trong việc cải thiện trình độ chiến đấu tay không của Tony. Mặc dù đã từng được Captain America huấn luyện, nhưng chừng đó là không đủ để so sánh với rất nhiều năm luyện tập của Batman. Đánh giá 7 điểm trên 10. Số 5. Kỹ năng sống sót trong điều kiện khắc nghiệt. Batman là một chuyên gia trong việc ngụy trang và chịu đựng sự khắc nghiệt của môi trường sống. Batman thậm chí đã sống sót qua cả thời kỳ đồ đá trong series Return of Bruce Wayne. Đánh giá 10 điểm trên 10.
Về Iron Man, Tony thậm chí đã chế tạo ra được một bộ áo giáp sắt khi ở trong hang động, cho thấy khả năng ứng biến rất tốt. Ngoài ra khả năng thoát khỏi vòng vây cũng rất đáng kể. Đánh giá 9 điểm trên 10. Số 6. Sự trợ giúp từ bên ngoài. Về Batman, Bruce đã thiết lập cả một hệ thống trợ giúp với sự điều hành của Robin và ông quản gia trung thành Alfred. Sự trợ giúp sẽ đến ngay khi Batman phát đi tín hiệu cầu cứu. Đánh giá 10 điểm trên 10. Về Iron Man, Tony không thực sự có một cơ sở hậu thuẫn nào phía sau khi chiến đấu. Sự trợ giúp gần gũi nhất có thể kể đến là biệt đội Avengers, nhưng tốc độ hỗ trợ sẽ thua của Batman. Đánh giá 9 điểm trên 10. Số 7. Về độ mạnh của áo giáp. Có thể các bạn chưa biết nhưng Batman cũng sở hữu rất nhiều áo giáp xịn giống như Iron Man vậy. Đặc biệt là trong các phiên bản comics. Mình sẽ liệt kê một vài bộ giáp nổi tiếng của Batman. The Dark Knight Returns Armor. Nó đã tồn tại hơn 3 thập kỷ, có bộ xương ngoài bọc thép mang tính biểu tượng. Với bộ giáp này, Batman có thể nâng xe bằng một tay dễ dàng. Số 2. Batwing Suit. Có thể bay, có lớp da quan sát sự sống, hoạt động tốt ở nơi ánh sáng yếu. Số 3. Man-Bat Serum Armor. Giúp người sử dụng biến thành người dơi thực thụ, có sức mạnh và khả năng định vị của dơi, bay, tàng hình. Số 4. Stealth Suit. Có khả năng tự điều chỉnh để ngụy trang, che giấu người mang trước cả Superman, hoạt động dựa trên quang phổ từ. Số 5. Justice Armor. Batman mang nó để hỗ trợ Justice League chiến đấu, có thể đỡ được cú đấm của Superman, có đôi cánh và hệ thống đẩy giúp anh tự do bay lượn. Số 6. Augmentation Suit. Giúp tăng sự nhanh nhẹn, sức mạnh to lớn, có thể ngăn chặn cả tên lửa hạt nhân. Số 7. Thrasher Suit. Thiết kế để sống sót trong điều kiện khắc nghiệt, phát xung điện từ, tự tạo oxy để giúp người mặc hít thở. Số 8. Powering Suit. Đeo bộ giáp này kết hợp đeo nhẫn giúp Batman tăng sức mạnh, thậm chí anh đã từng biến thành Green Lantern. Số 9. Justice Buster hay Fenrir. Dựa trên bộ Hulk Buster của Iron Man, nó có thể chịu mọi đòn tấn công của Justice League. Người dơi đã bỏ ra rất nhiều tiền của để chế tạo nó. Số 10. Hellbat Armor. Bộ giáp do người khác tạo ra, giúp người dơi đối đầu với các mối đe dọa lớn nhất, có thể bay, chạy ở tốc độ cao, bắn tia năng lượng khổng lồ. Tuy nhiên sẽ giết chết anh nếu lạm dụng quá mức. Số 11. Insider Armor. Cho Batman khả năng sao chép sức mạnh của các thành viên khác trong Justice League. Đánh giá 10 điểm trên 10. Nhắc đến Iron Man thì không thể không nhắc đến những bộ giáp siêu bá đạo của thanh niên này. Mình sẽ liệt kê một vài bộ giáp mạnh nhất của anh bằng là: Số 1. Mark 43. Trang bị hệ thống bảo vệ, ngụy trang, phản đòn, hệ thống sát thương không gây chết người. Số 2. Mark 29. Kết nối chặt chẽ với cơ thể Tony thông qua các neuron thần kinh. Số 3. Mark 41. Nhẹ, dễ phản ứng và xử lý tình huống. Số 4. Mark 47. Công nghệ nano đảm bảo chiến đấu bất cứ lúc nào. Số 5. Mark 7. Vận hành dựa vào lò phản ứng hồ quang thu nhỏ. Số 6. Mark 9. Sử dụng phép thuật thay vì công nghệ phản lực. Số 7. Mark 22. Thor Buster. Đủ mạnh để đỡ cú đấm của thần sấm. Số 8. Mark 44. Hulk Buster.
đủ khỏe để đập nhau với Hulk, nâng được 175 tấn. Đây là bộ giáp cao to nhất của Iron Man. Số 9. Mark 46 trong Civil War. Cấu tạo từ vàng cộng với titan, công nghệ nano, khả năng co giãn, chịu đựng sự khắc nghiệt. Số 10. Mark 51 có màu trắng và đen, có thể chuyển sang màu đỏ khi tức giận, đầy đủ vũ khí, có thể hoạt động tự động nếu người điều khiển bị thương, có tốc độ siêu nhanh, màng trắng năng lượng, động cơ đẩy, chùm năng lượng đơn và laser, khả năng tái tạo tế bào. Đánh giá 10 điểm trên 10. Tổng điểm của Batman sẽ là 9 cộng 9 cộng 8 cộng 9 cộng 10 cộng 10 cộng 10 bằng 65 điểm. Và tổng điểm của Iron Man sẽ là 10 cộng 8 cộng 10 cộng 7 cộng 9 cộng 9 cộng 10 bằng 63 điểm. Như vậy theo mình khả năng chiến thắng của Batman sẽ là 60% và của Iron Man sẽ là 40%. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.